Chào cả nhà, vừa rồi mình có một bác hàng xóm mang đến cái quạt này, bác ấy bảo là quạt cắm điện không quay. Giờ chúng ta cùng kiểm tra và sửa cho bác ấy nhé. Mình đã cắm điện vào cái công tắc, quạt không quay thật. Không nghe thấy tiếng động cơ. Okay. Một cuộn dây không thấy hiển thị chỉ số, chắc bị hỏng rồi cả nhà. Đây là cuộn bị cháy, không hiển thị số điện. Đấy, mình đã đo rồi mà đồng hồ không thấy không báo. Bây giờ mình sẽ tháo cuộn dây ra xem có phải đứt không, mình sẽ nối lại.
Rồi ok các bạn. Giờ mình sẽ lắp vào quạt nha.